chúng con chí thành đảnh lễ mười phương thường trụ Tam Bảo. Ngày hôm nay chúng con vâng tập nơi đây, phát nguyện hiểu và hành theo lời chư Phật dạy, đem hạnh phúc đến cho muôn loài chúng sanh. Con nguyện tôn kính, tôn trọng muôn loài. Con nguyện giữ tâm khiêm hạ và chế ngự những tật xấu. Con nguyện buông bỏ tâm ích kỷ, không đặt lợi ích của mình lên trên. Con nguyện phát tâm bình đẳng và tôn trọng, không phân biệt ta và người. Con nguyện từ bỏ tâm tham lam quá độ. Con nguyện dùng lòng nhẫn nại mà nhìn lại tâm nóng nảy, sân giận của mình. Con nguyện đem cả thân và tâm soi lại chính mình. Con nguyện tìm về tự thân chân thật và thực hành phát triển nội tâm. Con nguyện dứt trừ sự vô minh và được phát sanh trí tuệ. Con nguyện nhẫn nại với những khó khăn cuộc đời và biết tự khích lệ bản thân. Con nguyện xa lánh việc xấu, thân cận và biết ơn những điều lành. Con tri ân tất cả những nhân duyên cho con có mặt trên thế gian này. Tình thương của cha mẹ là vô bờ bến. Con xin lạy tạ công ơn to lớn ấy. Con tri ân tất cả thầy cô đã dạy dỗ con đến ngày hôm nay. Con xin tri ân sự đồng cam cộng khổ của bạn bè và đồng nghiệp trong những chặng đường khó khăn. Con tri ân tổ tiên đã cho con có mặt trên đời này. Con tri ân vũ trụ, thiên nhiên, không khí và nguồn nước đã tạo duyên cho sự sống. Con quay về nhìn lại, phải chăng chính tâm tham quá độ đã gây nên sự sân hận trong con? Con quay về nhìn lại, phải chăng đã nhân danh tình yêu mà chấp mắc và gây đau khổ? Con quay về nhìn lại, có chăng vì lòng kiêu mạn luôn cho mình đúng mà gây đối lập, mâu thuẫn? Con quay về nhìn lại, có chăng vì lòng tham làm mở mắt mà gây tổn hại cho người khác? Con quay về nhìn lại, có hay không sự hiểu lầm mà đánh giá người khác không tốt? Con quay về nhìn lại, có hay không hành vi luôn chiều theo ý mình mà khiến người khác chịu tổn thương? Con quay về nhìn lại, có hay không những hành vi xa xỉ để mưu cầu hư vinh? Con quay về nhìn lại, những hành vi lãng phí tùy tiện dù đáng ra phải tiết kiệm. Con quay về nhìn lại, những hành động sai trái mà mình vẫn tìm cách biện minh nhằm hợp lý hóa chúng. Con quay về nhìn lại, có hay không những lời hứa tùy tiện rồi không giữ lời? Con quay về nhìn lại, có hay không những đau khổ vì chấp nhận quá khứ? Con quay về nhìn lại, có hay không những bất an vì lo lắng cho tương lai? Con quay về nhìn lại, có chăng vì danh dự của bản thân mà chà đạp danh dự của người khác? Con quay về nhìn lại, có hay không những suy nghĩ tiêu cực lấn át yếu tố tích cực trong tâm? Con quay về nhìn lại,
xem mình có cố gắng vượt qua khổ nạn hay bị nỗi sợ hãi xâm chiếm. Con tin rằng nếu cố gắng hết sức thì mọi việc đều viên thành. Con biết cơ thể con là báu vật. Con nguyện biết yêu thương và chăm sóc chính mình. Con xin phát nguyện dốc lòng bố thí mà không cầu báo đáp. Con biết rằng vô vàn những sự việc và nỗi sợ hãi con gặp trong cuộc sống đều là vô thường, chỉ tạm dừng chân rồi sẽ qua đi. Con tin rằng mỗi ngày là một ngày vui, con sẽ gặp những người tử tế và những điều lành. Vì hiểu rằng gieo nhân nào gặp quả nấy, nên con phát nguyện trở thành người luôn gieo những hạt giống lành. Con xin nguyện từ bỏ lòng đối kháng, biết chấp nhận kết quả do chính mình đã gieo nhân. Con xin nguyện biết hài lòng với những điều bé nhỏ và hết lòng làm việc dù là việc nhỏ nhoi. Con xin nguyện luôn sống ngay thẳng và làm việc chăm chỉ. Con xin nguyện luôn giữ lời hứa, không nuốt lời dù chỉ là việc nhỏ. Cho dù người khác có phỉ báng hay chỉ trích, con vẫn luôn đường hoàng chọn con đường chân thật. Con phát nguyện không xa cách những người trái ý con, sống trọn vẹn chữ tình với nhau. Con nguyện không để quá khứ hay tương lai trói buộc, luôn tỉnh thức ở hiện tại. Con nguyện không chấp mắc vào gia đình con, ngược lại phát triển tình yêu thương và lòng từ bi rộng khắp. Con nguyện biết bao dung với tha thân, cùng tấm lòng luôn rộng mở. Con xin nguyện không lần nữa với việc ngày hôm nay, luôn nhiệt tình trong mỗi phút giây. Con không lãng phí thời gian vô ích, luôn cố gắng hết sức. Con nguyện không giãi đãi, hướng đến hoàn thành mục tiêu đã đặt ra. Con nguyện trở thành người biết nhìn nhận lỗi sai, không chỉ biện minh cho mình. Con nguyện trở thành người có đủ dũng khí đối diện chứ không trốn tránh khó khăn. Con nguyện trở thành người dám chấp nhận thử thách mới chứ không chỉ an phận trong môi trường quen thuộc. Con nguyện biết nói lời xin lỗi khi làm sai với tâm khiêm cung thật sự. Con nguyện biết giữ lòng thư thái, có thể mỉm cười với cuộc sống này. Con nguyện trở thành người đem bình an đến cho những người còn gặp. Con nguyện hết lòng giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn. Dù cuộc sống có lầm than và gian khó khốn cùng, con nguyện luôn hướng thiện và vượt thoát bùn nhơ. Con xin nguyện chuyển nghịch cảnh và tai ương thành nguồn hạnh phúc. Dù những ước nguyện không dễ được như ý, con vẫn không bao giờ tuyệt vọng. Con xin biết chấp nhận, không trốn tránh những vấn đề con phải đối mặt. Khi kết giao với người, con biết giữ đạo lý và sự khiêm tốn, chứ không chỉ mong lợi ích từ đối phương. Khi bị oan ức, con không oán hận và biết quay lại nhìn mình. Khi đau ốm, con biết rằng đó chính là tín hiệu của cơ thể để cảnh tỉnh bản thân. Con xin nguyện từ bỏ lòng đố kỵ và ganh ghét, thay bằng tình thương và sự bảo bọc cho nhau.
Con xin nguyện không để sự cô đơn trống trải chế ngự, biết an vui và hài lòng với cuộc sống này. Con xin nguyện không để nỗi bất an và sợ hãi điều khiển bản thân, biết sống bình an và tĩnh lặng. Dù rơi vào nguy khó, vẫn luôn giữ được lòng từ bi. Dù gặp việc trái ý, vẫn biết khiêm hạ mà nhìn nhận. Ý thức được quyền lực và vật chất đều vô thường, con không khổ đau vì những thứ phù du ấy. Con xin nguyện dùng lời nói ôn hòa, hành động thận trọng để giúp đỡ tha nhân. Xin nguyện từ bỏ thiên kiến trong quan hệ ứng xử, hướng đến những gặp gỡ nhiều lợi lạc và tươi mới. Con nguyện biết tùy hỷ và quan tâm để không một ai bị bỏ rơi hay lạc lõng. Con xin nguyện luôn sống hòa hợp ở mọi nơi, xây dựng thế giới viên mãn. Thay vì tập trung đề cao danh dự cá nhân, con phát nguyện trợ duyên cho những tên tuổi khác cùng tỏa sáng. Con nguyện đem năng lực và kỹ năng mình có được chia sẻ cho những người cần. Dù người thương yêu có xa lìa con vẫn cảm ơn thời gian người đó đã cùng ở bên con. Con nguyện buông bỏ những dính mắc và biết nhìn mọi sự vật như nó đang là. Xin cho con và những kiến giải của con biết im lặng lắng nghe lời nói của những người khác. Xin cho con biết sống hòa hợp và quan tâm hơn là đối lập với nhau với những người thân cận. Xin cho con có trí tuệ biết được cách buông bỏ khi cần phải buông bỏ. Con biết mạng sống của con rất quý giá nên không tùy tiện hủy hoại hay tự trách mình. Xin cho con nhận biết vị trí của mình ở bất cứ nơi đâu, từ bỏ thái độ luôn đòi hỏi sự tiếp đón. Con xin nguyện luôn luôn dùng lời hòa nhã để mang lại sự an hòa. Con xin nguyện dù ở trong điều kiện tồi tệ đến mức nào cũng giữ được tâm an nhiên. Con xin nguyện dù đối diện với việc bất bình cũng không hành động thô tháo mà nhu nhuyễn trong ứng xử. Trong khổ nạn, con nguyện không trở nên thấp hèn đổ lỗi cho người khác hay biện minh cho mình. Con xin nguyện không nói xấu người, biết khích lệ và tán dương người. Thay vì chỉ trích điểm yếu, con tán thán những điểm tốt và mong người thành công. Con xem khổ đau của người như khổ đau của chính mình và nguyện cầu mọi người được hạnh phúc. Con xin biết chia vui cùng thành công và chia buồn với thất bại của người khác. Con cầu nguyện cho tất cả những người ốm đau được khỏe mạnh và tự tại an vui. Con nguyện cầu cho những người lạc lối sớm tìm được đường lành. Con nguyện cầu cho những người nghèo được thoát khỏi sự khốn cùng. Nguyện cầu tất cả mọi loài được thoát khỏi bệnh tật, đói khát và chiến tranh. Nguyện cầu tất cả mọi người gặp được thiện tri thức, đạt được trí tuệ tối thượng. Nguyện cầu cho tất cả mọi người gặp được người hướng dẫn đúng đắn trong cuộc sống cũng như trong công việc. Nguyện cầu cho tất cả mọi gia đình được hòa thuận và bình an. Nguyện cầu cho tất cả ước nguyện lành của mọi người sớm ngày thành tựu.
nguyện cầu cho những người đang tìm việc có thể tìm được việc làm tốt, có ý nghĩa và nhiều thành tựu. Nguyện cầu cho những thanh thiếu niên tìm thấy lối sống đem lại hạnh phúc chân thật cho bản thân. Một giọt nước cũng chứa đầy ơn huệ của đất trời, con xin nguyện tri ân. Một hạt thóc cũng mang nặng cơ khổ của nhà nông, con xin nguyện tri ân. Xin dẹp bỏ bức tường nhỏ hẹp phân chia ta và người, biết rằng ta với người không hai trong tâm tư rộng mở. Xin tri ân sự tròn đầy viên mãn mà con cảm nhận được trong khi lễ lạy. Xin hướng về phẩm chất sáng trong, cao khiết, chân thực ở sâu thẳm trong con. Xin hướng về bản tánh chân như sáng trong tâm của tất cả mọi người. Xin nguyện hồi hướng công đức 108 lạy này trở thành hạt giống của trí tuệ và tự do cho muôn loài.